Chào các bạn, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách mà chúng ta cài WordPress lên hosting nha các bạn. Thì đầu tiên chúng ta sẽ tải cái suite của WordPress. Thì chúng ta sẽ vào cái đường dẫn như sau, tức là wordpress.org download nha các bạn. Đường dẫn này mình sẽ để ở phần mô tả. Rồi chúng ta tải về. Rồi sau khi tải về, chúng ta tiến hành vào cái phần mà quản trị của hosting chúng ta. Thì chúng ta vào hosting. Mình đang xài là Hostinger. Các bạn xài host khác thì cũng cứ vô phần quản trị phần host thôi. Rồi chúng ta vào. Chúng ta vào cái thư mục mà để mà chúng ta upload những cái file mà chúng ta đã download hồi nãy. Thì cái đường dẫn hosting mình á, là nằm ở đây. Thì mình sẽ up lên thì các bạn sẽ chọn up thôi, chọn file nhé. Chúng ta sẽ tìm cái đường dẫn mà chúng ta đã tải về. Ở đây là mình tải rồi nè, mình nhấn ở đây và cái tiến trình upload nó đang diễn ra. Chúng ta phải đợi. Thì bên cạnh mà lúc mà nó đang upload á, các bạn sẽ tạo cho nó là một cái database. Thì chúng ta sẽ vào lại cái trình quản lý hosting lại của chúng ta. Chúng ta vào database, chúng ta chọn MySQL nha các bạn. Rồi chúng ta tạo mới, ví dụ như mình tạo là mới WordPress đi. Rồi cái phần username chúng ta cũng sẽ nhập như vậy cho nó dễ quản lý thôi chứ không có gì hết. Mật khẩu chúng ta điền theo ý muốn chúng ta nhấn create. Rồi database được tạo thành công. Rồi chúng ta phải nhớ rằng cái tên database và cái tên của cái phần user và mật khẩu chúng ta phải nhớ. Cái này chúng ta có thể là mở Notepad lên, chúng ta lưu lại. Mật khẩu là cái mà chúng ta nãy tạo thì chúng ta nhớ nha các bạn. Rồi sau khi chúng ta up cái suite WordPress lên hosting, chúng ta tiến hành giải nén. Chúng ta di chuyển vào cái đường dẫn chính của cái thư mục web của chúng ta. Rồi cái này dư chúng ta xóa đi. Rồi cái suite của chúng ta nè, chúng ta có thể để bữa sau chúng ta khỏi mất công up là cái trục trặc gì, chúng ta giải nén và chúng ta bung lại cái file đó. Bước tiếp theo là chúng ta sẽ tiến hành cài. Thì chúng ta sẽ vào cái đường dẫn mà cái web của chúng ta là theo cái domain của chúng ta đó các bạn. Thì hồi nãy là cái đường dẫn mình là mình tạo mới là cài WP đúng không các bạn? Cái này là subdomain, cái domain con đó các bạn. Cài WP. Đó, khi các bạn nhấn vào cái đường dẫn đó thì tự động nó trình cài đặt của WordPress nó sẽ hiện lên. Chúng ta nhấn continue, chúng ta nhấn let go. Database name là cái phần mà chúng ta lưu hồi nãy, ta sẽ chọn đó. Database user ta sẽ nhập vô. Mật khẩu là cái mà hồi nãy mình nói các bạn tạo, các bạn phải nhớ đó. Table prefix là cái phần này là mặc định của WordPress, nó sẽ cho chúng ta là WP. Thì chúng ta sẽ sửa lại cái phần này là một cái tên khác nào đó để chúng ta chống hacker á. Tại vì đa số hacker thì sẽ biết mặc định là WordPress là có cái tên bản là bắt đầu là WP, và người ta có thể ví dụ như người ta để người ta sẽ xịt user đi chẳng hạn, WP user, thì người ta có thể là biết được cái mật khẩu đăng nhập của web các bạn. Cho nên các bạn tốt nhất nên đổi này lại là một cái ký tự gì đó, ví dụ như mình Ngọc Doanh nên mình để ND đi chẳng hạn, nó sẽ an toàn hơn. Rồi chúng ta nhấn submit, rồi chúng ta chạy setup. Sau khi chạy nó sẽ bảo chúng ta là cái phần xây tay, chúng ta sẽ nhập cái tên tiêu đề cho web chúng ta. Web chúng ta là web điện lạnh đi ha. Rồi phần user này chúng ta cũng phải lưu lại. User này là user của chúng ta đăng nhập trình quản trị của WordPress. Ví dụ như mình tạo là Doanh đi. Mật khẩu chúng ta có thể để gợi ý hoặc là chúng ta có thể đổi theo ý muốn chúng ta. Rồi email, phần này cũng rất là quan trọng, chúng ta có thể điền email của chúng ta. Rồi chúng ta tiến hành intern. Nếu như các bạn xài máy tính cá nhân các bạn có thể chọn lưu, còn ví dụ máy tính công cộng các bạn không được lưu nha, để bảo mật cái tài khoản của bạn. Rồi chúng ta login. Mật khẩu là cái nãy mình tạo á, là cái chuỗi thiệt dài nè, mình đã lưu rồi để tránh trường hợp quên về sau. Rồi vậy là chúng ta đã cài xong WordPress. Sau đây là chúng ta sẽ tiến hành cài một số plugin cần thiết. Chúng ta vào plugin, chúng ta chọn intern, chúng ta add new, chúng ta chọn cái trình đầu tiên là rất là quan trọng, chúng ta sẽ chọn là classic editor, trình chỉnh sửa đăng bài up bài theo cái mặc định của WordPress. Tại vì cái mới này nó rất khó sử dụng cho nên một số bạn sẽ không biết, cho nên là chúng ta nên cài cái này để chúng ta dễ hơn. Và cái này chúng ta cũng có thể là enable hoặc disable nó rất là dễ thôi. Rồi chúng ta active. Rồi thì trong phần plugin chúng ta sẽ thấy nó có là class editor, rồi nó đã có. Tiếp tục chúng ta cài một plugin quan trọng nữa, chúng ta add new, chúng ta cài plugin là to file store. Đây các bạn thấy không, chúng ta intern
Plugin này là plugin là tăng cái mức bảo mật cho WordPress chúng ta là thành 2 lớp với 4 phương thức. Nó rất là an toàn cho website các bạn, chống hacker xâm nhập chiếm cái quyền điều khiển cái trang web của các bạn. Và mình cũng đã có video hướng dẫn về cái này, các bạn có thể tham khảo ở trên kênh, hoặc là mình sẽ để link ở phần mô tả. Vậy là chúng ta đã xong bước cài 2 cái plugin, và qua hướng dẫn này các bạn cũng biết cách được là cài plugin như thế nào. Và trong quá trình cài plugin mình cũng có thêm một cái cách cài nữa là chúng ta add new này, chúng ta upload này, chúng ta chọn file này. Mình ví dụ như duplicator, rồi mình cài này đi, install, rồi active. Và đây cũng là một cách cài plugin thứ hai. Khi bạn đã có sẵn plugin download hoặc được bạn bè người thân chia sẻ thì các bạn cũng sẽ upload và cài như vậy. Là coi như chúng ta xong bước cài plugin với 2 cách cài. Và tiếp theo chúng ta sẽ cài một cái theme. Cái theme tức là cái giao diện cho website của các bạn. Sau khi bạn cài xong website các bạn thì giao diện nó sẽ như thế này. Nó rất là đơn giản, đơn điệu, nó chỉ có bao nhiêu thôi. Thì chúng ta muốn thay đổi giao diện cho nó đẹp hơn, nó bắt mắt hơn thì trong phần giao diện chúng ta sẽ thay đổi phần theme. Apparent theme thì WordPress sẽ cho chúng ta một số cái giao diện mặc định như thế này. Chúng ta đang xài theme này, ví dụ như chúng ta muốn thay đổi theme này thì chúng ta active theme này, thì lúc này cái theme này nó sẽ hiện ra phần customize để chúng ta tùy chỉnh cái theme. Và chúng ta cũng có thể xem review ở cái phần trang của chúng ta review đó, theme chúng ta đã thay đổi. Hoặc chúng ta có thể add new thì WordPress sẽ cho chúng ta rất nhiều theme để chúng ta lựa chọn. Tất cả những theme này là đều miễn phí. Hoặc chúng ta có thể lựa chọn theme ở đây, ví dụ như trang chuyên về bán hàng, đây chúng ta apply thì nó sẽ gợi ý cho chúng ta rất nhiều những cái theme về bán hàng để chúng ta lựa chọn. Hoặc chúng ta có thể edit, chúng ta chọn là block, cũng khá là nhiều cho chúng ta cài đặt. Chúng ta chỉ cần install và active theme là xong. Và những theme mặc định này thì đa số nó sẽ rất là ít chức năng, và chúng ta sẽ chỉnh sửa chức năng của nó thì rất là khó. Vì sao? Trong quá trình mà giống như là nâng cấp web, chỉnh sửa web hoặc là thay đổi một cái giao diện theo ý muốn chúng ta thì nó cực kỳ rất là khó khăn. Cho nên nếu mà để mà dễ dàng nhất thì chúng ta nên tải cái theme là Blossom. Theme này thì nó sẽ là rất là hiện đại và nó cho chúng ta vô vàn những mẫu website và chúng ta có thể lựa chọn. Mình demo cho các bạn xem. Theme này hiện tại đang bán với giá là 59 đô. Chúng ta có thể xem live view để chúng ta xem. Có phần thay đổi này, logo này, rồi phần trang và phần menu chính. Ở phần demo này chúng ta sẽ có rất nhiều những cái mẫu giao diện cho chúng ta lựa chọn. Đây là một mẫu bán hàng với đầy đủ chức năng. Phần hiển thị footer, phần cuối những cái sản phẩm gợi ý, phần tin tức được trình bày rất là đẹp và rất là rành mạch rõ ràng. Bên cạnh phần shop này chúng ta sẽ có rất nhiều giao diện shop. Đây là kiểu shop khác và một kiểu shop này nữa, kiểu này khá là đẹp. Thì với cái theme này thì các bạn sẽ dễ dàng tùy chỉnh hơn. Phần blog, phần tin tức. Đây chúng ta quay lại Blossom. Trong Blossom chúng ta hỗ trợ rất nhiều element là những cái yếu tố, những cái thành phần mà chúng ta chèn vào trang. Ví dụ như là trang chúng ta bao nhiêu cột, chèn slide ảnh chạy nè, chèn banner, chèn test, chèn nút nhấn, và chúng ta có thể chèn portfolio này các bạn. Đây là mẫu portfolio, gallery, giới thiệu sản phẩm. Và trong element này chúng ta sẽ có rất là nhiều. Ví dụ như phần product category, danh mục sản phẩm, chúng ta hiển thị danh mục sản phẩm chúng ta rất là chuyên nghiệp, rất là đẹp. Đây phần danh sách sản phẩm. Danh sách sản phẩm này các bạn có thể thay đổi tùy biến trên theme này rất là dễ dàng. Đây là phần chi tiết sản phẩm, có phần theme và giỏ hàng, và chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi cái theme này theo ý muốn chúng ta. Vậy là mình đã giới thiệu sơ bộ xong cái phần theme Blossom và cái giá bán của nó hiện tại là 59 đô để chúng ta sử dụng full chức năng của nó. Nếu như chúng ta muốn bảo hành thì chúng ta sẽ cộng thêm 17 đô nữa là bảo hành được 12 tháng. Thì lúc này chúng ta sẽ được giá nó lên là 76 đô. Thì giờ mình hướng dẫn cài cái theme đó cho các bạn. Cài theme chúng ta sẽ vào cái trình quản lý WordPress của chúng ta. Chúng ta vào Apparent, chúng ta vào theme, chúng ta upload theme. Thì để upload theme thì mình đã có lưu trữ trên Terabox, và cái đường link mình sẽ chia sẻ cho các bạn luôn ở dưới phần mô tả các bạn ha. Chúng ta chọn tìm, chúng ta chọn cái theme mà chúng ta muốn cài. Chúng ta cài không được, nó báo lỗi, không sao cả, tại vì mình chưa giải nén cái theme ra các bạn, không sao hết. Chúng ta giải nén cái theme ra các bạn. Nó sẽ có 2 thư mục. Thư mục đầu chúng ta nén nó lại bằng zip. Thư mục thứ hai chúng ta cũng nén bằng zip luôn. Rồi chúng ta chọn tìm, chúng ta upload cái theme install, rồi chúng ta active.
Rồi chúng ta chọn là Not Right Now. Thì lúc này trong phần thêm của chúng ta nó sẽ có một cái, nhưng mà vấn đề chúng ta phải cài thêm cái last sum thêm chia, tức là phần con của cái thêm, để mà khi chúng ta upload chúng ta cập nhật last sum nó sẽ không thay đổi cái giao diện mà của chúng ta. Cho nên chúng ta phải cài một cái thêm con nữa, là phần này nè. Chúng ta install rồi chúng ta active. Thì ở phần thêm là các bạn sẽ thấy hai cái, một cái là last sum chính nè, một cái là last sum con. Và chúng ta sử dụng cái phần con chứ chúng ta không dùng cái phần chính. Khi mà chúng ta sử dụng cái thêm chính thì chúng ta upload thêm thì cái giao diện của chúng ta nó sẽ bị thay đổi và những cái cài đặt của chúng ta nó sẽ bị mất đi. Cho nên là chúng ta chỉ sử dụng last sum con này thôi. Và sau khi chúng ta cài last sum xong thì chúng ta sẽ xem giao diện website đó như thế nào. Chúng ta xem trang chủ thì giao diện website chúng ta sẽ như thế này. Và tùy biến dễ dàng như thế nào thì chúng ta đã có phần review ở đây, mình đã review nãy. Và chúng ta cũng sẽ dễ dàng thay đổi giao diện theo ý muốn. Chúng ta vào last sum này, chúng ta thay đổi những cái cài đặt ban đầu ở đây. Cái này mình sẽ hướng dẫn sau video chi tiết hơn. Và chúng ta sẽ customize cái thêm, thay đổi từ logo, menu, phần nội dung bên trong và trang chủ như thế nào để cho nó giống như cái giao diện bên này. Mình sẽ làm một video khác. Còn video này là mình hướng dẫn với các bạn là sơ lược về cách là setup WordPress. Cái thứ hai là cài những plugin cơ bản nhất, và cái thứ ba là cài thêm. Vậy coi như là chúng ta xong cái phần thứ nhất. Hẹn các bạn ở những video sau, mình sẽ chia sẻ thêm những cái vấn đề liên quan tới WordPress cũng như thêm last sum. Thân ái chào tạm biệt.